Quý vị đang cùng với chúng tôi qua mỗi tuần một vấn đề. Một trong những sự kiện mà chúng ta cần quan tâm đến rất nhiều vì chúng ta cần phải thành phố chúng ta sống cần có một sự an toàn tuyệt đối. Chắc quý vị đã biết hiện nay thì quý vị có điều kiện đến tất cả những quán ăn, những cái nơi đông đúc của những người Việt tị nạn của chúng ta sinh sống hiện nay tại thành phố Westminster. Rất nhan nhản nhiều những người homeless, có thể nói làm cho một cái nơi mà có thể nói nhiều người muốn đến du lịch ở đây, họ cảm thấy nản chí khi nhiều thành phần homeless như vậy. Bởi thế, today I want to focus, on the issue everybody want to talking about that's the homeless people. Why so many homeless in Westminster City? Right. Well, there's a couple things I want to address. Homelessness and maybe some other issues real quickly. First of all, it breaks our heart how much they have hurt our city. These three people from the city council. Our chief of police resigned and said they are asking me to investigate these people but not them, to arrest them but not them, and they're trying to control. Thưa quý vị, trước khi chúng tôi đưa đến một cái vấn đề trả lời câu hỏi về vấn đề homeless, chúng tôi muốn nêu lên vài sự kiện. Việc trước tiên, một cái vấn đề đã làm cho chúng ta cảm thấy đau lòng hết sức. Việc trước tiên là vấn đề thành phố của chúng ta đối diện. Như tôi muốn nói đến một ông chỉ huy trưởng cảnh sát ở đây. Ông này là bởi sự cái điều hành của những thành viên trong hội đồng thành phố, cũng có 3 người, họ muốn ông này điều tra ông kia, điều tra người này người nọ theo cái quyền của họ. Bởi thế đấy là một cái điều mà làm cho chúng tôi không mấy hài lòng. That kind of activity is illegal. It's trying to act as if you're above the law. Or when Chief Charlie Wynn appoints Kimberly Ho's son to a commission, and Kimberly Ho appoints his daughter to a commission, that's nepotism, and the California law says you cannot do that. But what they've done is they never revealed that to anyone. And that's against the law. You have to reveal it if that's going to happen, but they hid it from everyone. Cái điều mà chúng tôi muốn nói đó là một cái điều có thể nói rằng là bất hợp pháp, illegal. Và cái điều này, ví dụ như ông Nguyễn Mạnh Trí thể bổ nhiệm cho con gái của bà Kimberly, con của bà Kimberly Hồ, và bà Kimberly Hồ là một nghị viên lại bổ nhiệm cho con của ông Nguyễn Mạnh Trí. Cái điều này nó không đúng với theo luật của California, và ngay sau khi họ bổ nhiệm họ cũng không review xem lại những cái sự kiện đó. So with this consolidation of power, they meet often, the three of them, and there's pictures in different medias of this. All of this has objective evidence. In fact, we can show you everything, where they come to meet together and they talk about city issues. They even have a microphone while they're doing that to the crowd. But that's a city meeting in which the other council persons are not allowed. That's called breaking the Brown Act law. And they do this all the time. And we keep bringing it to their attention. Please stop breaking the law. But they don't listen to us. Có một điều mà chúng tôi cảm thấy là họ đã vi phạm luật một cách trắng trợn, đó là cái Brown Act mà có quyền cho phép tất cả, không có quyền cho phép tất cả những thành viên trong hội đồng thành phố có quyền nói chuyện với nhau. Nhưng chúng tôi đã nêu lên những cái điều này và can ngăn họ phải ngừng lại, đừng có làm những điều đó. Nhưng họ đã không lắng tai nghe và không muốn làm, thì họ cứ vấn đề tiếp tục làm cái điều đó. So whether it be wanting to talk about term limits, whether it want to be talking about code of ethics, things to transform and change for the better, these three will say, I want to make a substitute motion in which we'll create a committee just among ourselves so that these other council persons cannot talk about that, and then they bury them and they go away. This is another form of controlling that they're doing. Recently, they said these other two council persons cannot put anything on a future agenda. Only the mayor is allowed to put something on the agenda by himself, or it has to have the majority. So these council members cannot talk about anything that's important by putting it on the agenda unless they get the permission of these three. It's all about their control. Chúng tôi muốn nói đến cái sự điều hành của thành phố. Như quý vị đã biết, chúng tôi nói đến vấn đề cái term limit là cái thời hạn ngắn hạn cái thời gian lại làm việc trong những cái nhiệm kỳ. Cũng giống như chúng tôi muốn nói về vấn đề, you talk about term limits, and next one you talk about the code of ethics. Và cái vấn đề đạo đức của tất cả những người điều hành thành phố. Và thậm chí sau này họ còn đưa ra một cái điều luật mới là chỉ có một mình ông thị trưởng mới được quyền đưa vào trong danh mục tất cả những sự kiện thảo luận trong các phiên họp của thành phố. Và nếu muốn được những cái sự kiện đó, ngoài ông thị trưởng ra thì cần phải có được một cái số tối đa trong 3 người, gọi là cái đa số của thành phố mới được. Như vậy thì 2 nghị viên bây giờ có thể nói chẳng bao giờ đưa ra được những cái vấn đề gì mà họ muốn, cử tri của họ muốn họ đưa ra. But to talk about the question of homelessness, it was just last week, just across our border in another city, vagrants that are drug users, that have addictions, broke into a house and murdered a man
asking him for his drugs and stealing his money. So we're concerned about safety. We're concerned about that. If we look at homelessness, there's different reasons. One is because people are very poor. Actually, we do a very good job of helping them. We have a contractor and a police liaison. We do very good at helping those that are poor. Another reason would be those that want to just live the lifestyle. They like to live in the parks. There's a few of them, but most of our homelessness are addicted to drugs and alcohol, and they want to live in the parks. And then I need to tell you why they are living in the parks. Vâng, chúng tôi muốn nói đến một điều. Chắc quý vị gần đây đã thấy một trong những cái vụ cướp của những người nghiện ma túy đến cái nhà đòi hỏi để xin làm sao cung cấp cái ma túy cho họ sử dụng và tạo nên một trong những cái vụ giết người. Đó là một điều chúng tôi rất lo ngại về vấn đề an toàn của những cư dân ở trong thành phố cũng như ở trong khu vực của chúng ta đang ở. Nhưng chúng tôi nói đến một điều rất là đặc biệt, đó là vấn đề những người vô gia cư. Lẽ dĩ nhiên rất nhiều người trong số những người vô gia cư họ là những người họ thích có một cái đời sống phóng túng tự do, sống ở những cái nơi những cái nơi công viên. Điều đó chúng tôi không có phản đối. Nhưng tuy nhiên trong số những người vô gia cư phần lớn là những người bị bệnh ghiền, bị bệnh alcohol, bị bệnh rượu, và có thể nói đây là một trong những sự trở ngại. Chúng tôi cũng muốn giúp đỡ, và thành phố chúng tôi cũng có thể nói rằng có thể có phương tiện để giúp đỡ những người homeless. Và bây giờ thì chúng tôi nói với quý vị những cái điều liên quan đến vấn đề tại sao những người homeless đến thành phố này nhiều như vậy. So it was just yesterday, finally, one of these two council persons was able to convince the others to put it on the agenda, the homelessness. See, in Southern California, we used to have many homeless that lived along the Santa Ana River, and the county closed that and said you must leave, and they forced them to leave, and they gave them vouchers to live in motels for a little while, but eventually those expired, so they moved to the parks. Now they're allowed to stay in the parks when our ordinances say you are not allowed to, from 9 p.m. to 6 a.m. They are allowed to sleep in our parks, and they leave drug needles and things like this in the parks where our children play. The only way we can now enforce that they cannot camp is if we have a homeless shelter. That's a place to find them and say, let us help you, let us give you services, come here for the night where it's safe, take them out of the park. We need a shelter. But they keep ignoring this request. We've been talking about this for a long time. Vâng. Kính thưa quý vị, chắc là quý vị đã biết từng tình trạng của những người vô gia cư sống trên những cái vùng ở tại Santa Ana, và điều đó đã được chính phủ và tất cả hội đồng đề cử và ngăn chặn cái vấn đề đó. Họ dời tất cả những người vô gia cư đi sống ở những cái nơi gọi là hotel, motel, nhưng mà cái thời gian nó quá hạn và có thể nó không có đủ cung cấp thì họ lại trở về sống ở những cái công viên. Và chắc là quý vị thấy những cái công viên, những park đầy dẫy tất cả những vấn đề sử dụng như là kim chích ma túy, thuốc ma túy ở đó. Một điều mà chúng tôi muốn nói đến là cái vấn đề ở ma túy theo luật thì của thành phố không cho phép những người ở trong những cái khu công viên đó từ 9 giờ tối cho đến 6 giờ sáng. Tuy nhiên, điều luật là chúng ta cần phải có một cái nơi xây một cái shelter, một cái nhà tạm trú cho những người vô gia cư để họ có nơi trở về. Nhưng thành phố chúng ta không nghĩ đến điều đó và không lo đến vấn đề đó. Và khó có thể chúng ta đuổi tất cả những người này ra khỏi công viên vì ông chánh án không cho phép chúng ta đuổi khi chúng ta không có cái shelter cung cấp cho họ. So we need to have the law so that we can take them to the shelter, but until we have a shelter, we can't. Now, other cities are doing this. Huntington Beach by itself has plans for building their shelter. Los Alamitos, Seal Beach, and Stanton, they partner together and they're creating a shelter. So when those addicts say, I don't want to live in the shelter because I'm not allowed to do drugs or drink in the shelter, I want to live in the park, they're going to leave their parks because they're no longer allowed to stay there because those cities have shelters. Whose park are they going to come to? Our parks, because we become the city of least resistance. And our homelessness, our vagrants, our crime, our blight is going to go up while our economy goes down. Because these three aren't listening to us. Vâng, một trong những sự kiện mà chắc là quý vị thấy những người vô gia cư ở những thành phố khác như thành phố Huntington Beach, Los Alamitos, những người thành phố này họ đã có một cái chương trình xây dựng shelter và họ đã có shelter cho những người này. Khi những người này không chịu vào shelter ở thì chắc là họ phải không có cái cơ hội sống ở những cái vùng park vì là họ không được sống ở những trong công viên. Bởi thế họ bao nhiêu họ dồn về thành phố Westminster của chúng ta, làm cho đời sống của chúng ta không cảm thấy tốt đẹp, không an toàn và cái kinh tế của chúng ta càng ngày đi thấp xuống. So, I want to ask you, where did you get the money to build the shelter? Oh, the shelters, you can actually get quite a bit of money. In northern Orange County, where a lot of these cities partnered together,
They used federal funding for, I think they received $12 million of federal funding to help build their shelter. And we don't have to build a shelter in Westminster. If another city has a shelter that exists that has open beds, we could just have an agreement and transport the homeless to help to stay there. We just have to have the agreement and just pay our fair share, which would be a smaller part. Tôi vừa mới hỏi ông David Johnson thì lấy tiền đâu để xây dựng shelter cho những người vô gia cư ở, thì ông ta trả lời với tôi rằng là cái vấn đề này chúng ta không nhất thiết cần phải xây dựng shelter, nhưng mà chúng ta hợp tác với những thành phố lân cận để tạo nên một cái gọi là cái network để cho bao nhiêu người shelter có thể vào trụ ở đó. Vì cái vấn đề chính là vấn đề không có những cái sáng kiến, không có những cái đề bạt ra trong những cái buổi họp và quan tâm đến vấn đề shelter. Vì đây là một trong những vấn đề quan trọng mà tôi nghĩ rằng thành phố của chúng ta càng ngày càng đi xuống khi chúng ta không giải quyết được vấn đề shelter. Quý vị đang cùng với chúng tôi qua mỗi tuần một vấn đề, và đặc biệt hôm nay chúng tôi đưa lên một trong những sự kiện quan trọng, đó là vấn đề thành phố Westminster ngày hôm nay với ông David Johnson, với anh Tư Trần và anh Roger, để chúng ta nói lên tất cả những cư dân ở đây họ muốn nói gì với thành phố mà họ hiện nay đang cư trú. Và chúng tôi sẽ trở lại với quý vị trong giây lát.